Xin chào các bạn, hôm nay mình xin giới thiệu các bạn bộ hút mặt và hút đáy hồ cá được làm bằng từ ống nhựa. Đầu tiên là phần hút đáy, có đầu nối là ren trong là 34. Đường kính của nắm hút đáy là 90 và đường kính hút vào của hút đáy và hút bề mặt là 21. Đến lượt phần đầu của hút bề mặt. Hút bề mặt là 49 và đầu thu về là 21. Đến phần hút mặt, do mình đã hết lưới chặn rác rồi nên mình sẽ dán lưới vào sau. Đến phần cuối cùng là ống thân của hút bề mặt. Và đây là máy Behringer 5200 và bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành lắp ráp. Mình đã tiến hành lắp ráp xong và bây giờ chỉ cần để xuống hồ và canh chỉnh cái hút bề mặt. Các bạn lưu ý là cái hút bề mặt của các bạn là không được chìm trong nước như thế này. Nó sẽ không có xây được. Hoặc các bạn để cái hút bề mặt quá cao so với mặt nước thì nó cũng không xây được. Các bạn để cái hút bề mặt sao cho có không khí bên trong, nó sẽ nổi lình bình như thế này thì nó mới quay được. Sau khi mình đã điều chỉnh xong, mình sẽ gắn cái hút bề mặt vào cho các bạn xem. Mình gắn chưa được cao cho lắm nên nó bắt đầu quay hơi chậm. Ok, bây giờ nó đã xây rồi đó các bạn ạ. Như các bạn thấy là hoàn toàn mình không có sử dụng thỏi luồn. Đây là mình đang điều chỉnh hút mặt xây ở vị trí cao nhất để trừ hao việc nước rút xuống. Rồi ok, chúc các bạn có những sự lựa chọn để trang trí cho hồ cá cưng của mình.